chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng máy đục 17 ly của cây văn. Máy đục của chúng ta có model là KH5000. Đây là hộp của cây văn, mình đã mở hộp sẵn cho các bạn vì cái máy nó rất là nặng. Khi các bạn mua máy về, các bạn sẽ có được một cuốn sách hướng dẫn sử dụng và đi kèm nữa là một cái chai dầu giải nhiệt cho máy và một phiếu bảo hành hãng của cây văn. Phiếu bảo hành này được bảo hành 12 tháng kể từ ngày các bạn mua. Cuối cùng đó là máy đục của chúng ta, máy đục 17 ly. Thì trên thân máy đục thì chúng ta sẽ thấy được một tem cảnh báo và nó sẽ có khắc logo của cây văn. Đây là mũi đục SDS lớp. Đây có công tắc. Trên khúc này thì nó sẽ có một cái đệm lò xo để cho các bạn đục, các bạn sẽ không bị rung tay nhiều đâu. Đây là tem thông số. Máy này được xài điện 220V, điện số là 50Hz, công suất của nó là 1050W, lực đập của nó là 3000 dặm trên phút nha các bạn. Máy này được sử dụng bằng chổi than và dây thì nó rất là trắng. Mình đã giới thiệu cho các bạn về dòng máy đục của cây văn, máy đục 17 ly KH500.